Này nắng chói dữ ta. Lúc màn hình đó nhìn nó chiếu vô nắp ra em. Rồi bắt đầu pha thuốc vô nha các bạn. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 cánh luôn. 8 hả? Cái cánh kia có cốt không à? Nó chưa có cánh. Cánh bên đây phải không? Không, cái cánh kia kìa, cánh nó đang đứng mới có cốt không à? Cánh đang đứng trên thuốc. Cánh giờ nó quạt được. Ủa cái này mỗi lần nó xịt là được nhiêu ta? 5 công anh. 5 công hả? Dạ. Bài tóc hành luôn trong vòng có chưa được 5 phút nữa. 10 phút, 10 phút hả? 7 phút, 8 phút, 10 phút. Rồi nãy luôn nè. Ủa máy này là của công ty nào anh? Công ty Agat. Agat hả? Người chạm đặt ở Tâm Nông. À. Của công ty Agat nha các bạn. Đó, bắt đầu đang khởi động chuẩn bị đi. Wow, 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 wow. Quá lợi hại. Mãi bay giờ mất tiêu. Bay tới ngoại đây là bay xong rồi bắt cá lóc luôn. Đó, bay đi rồi. Quá trời xa rồi. Máy bắt cá lóc mới hay á. À, nướng ha. Cá đó nướng là đúng sách luôn á. Cá này là vừa rồi. Bự quá không ngon. Bự quá bị nín. Còn đây là bộ phận điều khiển nha các bạn. Đây. Rồi, nó pha nhanh quá, theo không kịp rồi. Cao nhiêu em? 9, 8. Đó, đấy rồi các bạn ơi. Cái này thấy cũng lên truyền hình hoài nè. Đúng rồi. Cái này nhiêu tiền ta? Đợt đó nghe nói mà quên. 200 mấy hả? 220, 230. Máy không á. À, rồi phụ kiện này kia nó cũng bộn bộn ha. Kiện này kia vận hành đều ổn là khoảng 500. Bay ra bay vô. Đằng sau nữa nó mới lên là lên ngoài ra ngoài kia luôn. Nhưng mà quan trọng em rút về em để cọc điện nha. Có thấy gì đâu, chờ cho nó qua về nè. Đó. Ủa gì là cái máy ngay chỗ cửa hàng Quốc Thịnh Ba này ha anh? Dạ. Đó. À. Không phải. Wow. Nó đi đồng mua thuốc kia. Ở công ty nằm ở trong á. Quá trời, cái này mấy anh phải đưa lên trên Zalo, YouTube rồi gì giới thiệu cho bà con ta biết. Đâu mất tiêu rồi. Gán quay cho tới 10 phút đây. 10 phút mới được. Ê Ní, con máy bay hả Ní? Sợ không? Hả? Sợ máy bay không? Sao? Tiền có nộp hết rồi, mấy triệu rồi. Còn bên đây đang pha thuốc nha các bạn. Ủa này xịt thuốc gì ta? Dưỡng lúa hay là trị bệnh? Anh Win hả? Ủa anh cũng ở trên Tâm Nông xuống đây hay gì?
vậy? Đây, vỏ thuốc đây. Vô ngay không? Ngay. Kiểm tra xem, kiểm tra gì? Nó lấy nó làm cái này sao? Con bún lá canh. An Viên. Rồi, trong giai đoạn chờ máy bay về mình coi quay lúa luôn các bạn. Lúa đang làm đồng đây. Chỗ này trúng rồi. Trúng rồi. Năm nay ăn Tết lớn rồi. Quá trời cánh đồng nó lớn. Đó. Đâu rồi mới ba về mà. Đâu tiêu rồi. Đó gặp rồi. À. Rồi quá trời đã luôn các bạn ơi. Chắc đi theo mấy anh này luôn á. Ồ, gồ yên như máy bay luôn. Đó, trong tích tắc hết bình nữa đó các bạn. Được 5 công đó. Đó 5 công rồi đó nha. Thanh vô đạp ha. Đó sạc pin đó vậy? Thay pin. Rồi đang thay pin đây các bạn. Rồi. Quá nguy hiểm. Về là nó chọn trước là chưa đặt nó là nó chọn rồi, chọn màu rồi. Ủa này nó bay mấy lần mình đổi cục pin ta? Một lần đổi một cục. Vậy đó hả? Mà muốn bay luôn mà 2 cục cũng vẫn được, một bình 2 cục vẫn được. Nhưng mà 2 cục Này vẫn còn quay các bạn. 2 cục. Ăn nước màu xanh này nè. Nó không có màu xanh này. Chơi trò chơi này có bộ vui nè nha. Rồi né luôn. Rồi né. Vận hành. Trong lúc vận hành các bạn. Đó quay rồi. Nhìn đáng mắt luôn các bạn ơi. Rồi mất tiêu luôn, chờ đợi nữa. Bữa nay đi câu cá lóc mà bây giờ thấy tình hình này như thế này mừng quá. Thích quá luôn. Đây, cá lóc mình đi câu nè các bạn. Nha. Đó, cá lóc mình đi câu, mình đi nhấp nè. Dính mà giờ bỏ luôn rồi. Đi coi máy bay. Coi máy bay xịt lúa đã quá. Đó. Đây, em nè. Đây, các bạn thấy không? Đây là cái anh điều khiển máy bay xịt lúa các bạn. Rất là nhàn nha các bạn. Anh hòa thuốc không ngập. Anh đang nói chung là giảm cân sao mà anh tính ngồi lên máy bay để xịt luôn á, điều khiển trên đó luôn các bạn. Thôi trang các bạn. Thôi. Chơi. Đó nó đang bay về nha các bạn. Ồ. Quá lợi hại. Đó bắt đầu đang vô thuốc nữa các bạn ơi. Công nghệ quá tối tăng luôn.
Dịch thuốc mà ngồi trong mát không mấy ảnh đang pha đó, bắt đầu đổi bình nha các bạn. Ủa cái này nó hết thuốc ngay chỗ cái điểm nào rồi lần sau mình cũng có định vị hả ta? Nhớ lại hả? Tới điểm chấm ở đó là nó bị phun ha. Quá hay luôn các bạn. Đó, bắt đầu khởi động, máy chạy tiếp nha các bạn. Quá nhanh luôn. Đó, mấy ảnh đang khởi động. Rồi đây. Đó. Bây giờ nó đang bay tới cái điểm mà nãy nó hết thuốc các bạn. Tới điểm đó là bắt đầu nó mới định vị xong rồi nó phun tiếp rồi. Xa quá. Đang cố gắng